Chân dung ba bộ trưởng, ủy viên Trung ương Đảng quê miền Nam. 1. Lê Minh Hoang, sinh năm 1961, quê quán xã Mỹ Trà, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. 2. Nguyễn Thanh Nghị, sinh năm 1976, quê quán Phường 9, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau, Bộ trưởng Bộ Xây dựng. 3. Huỳnh Thành Đạt, sinh năm 1962, quê quán xã An Định, huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.